Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube thì Vim 5 phút. Vậy là cuộc đại chiến giữa Thất Huyết Đồng và Hải Thi Tộc đã chính thức mở màn. Liệu Hứa Thanh có tham gia hay không và khi nào thì hắn sẽ khai mở trạng thái huyền diệu? Ngay bây giờ, hãy cùng mình tìm hiểu nhé. Ở cuối tập trước, sau khi thu phục thành công tàn hồn của Hải Thi Tộc, Hứa Thanh đã thu về vô số bảo vật. Tuy nhiên, hắn chỉ hứng thú với một chiếc hộp sắt. Các bạn đừng nhìn chiếc hộp trông có vẻ tầm thường này mà không để tâm. Thực chất đây lại là một báu vật thần bí còn sót lại từ kỷ nguyên trước. Bật mí một chút cho các bạn là chiếc hộp này có lai lịch cực kỳ bí ẩn. Nó được tạo ra trước khi thế giới cũ bị hủy diệt bởi sự giáng lâm của tàn diện thần linh. Đây là trí bảo do các tu sĩ thượng cổ hợp lực đúc thành nhằm lưu giữ mùi lửa văn minh thông qua những cơ duyên tuyệt thế. Mỗi một chiếc hộp nguyệt vọng đều là độc nhất vô nhị, không gian bên trong to nhỏ khác nhau, cường độ phong ấn khác nhau và thứ mở ra được bên trong cũng là một trời một vực. Người may mắn có thể mở ra truyền thừa cấp hoàng giả, kỷ nguyên thần đan hay thượng cổ trận đồ. Kẻ xui xẻo có khi chỉ bốc được một chiếc lá khô hay một mảnh đá vụn tầm thường. Tất cả đều phụ thuộc vào cơ duyên và khí vận. Điều đặc biệt hơn nữa là nguyện vọng hộp không thể dùng bạo lực để phá vỡ. Người sở hữu bắt buộc phải dùng linh lực và thần niệm của bản thân để từ từ ôn dưỡng, đợi đến khi phong ấn hoàn toàn lỏng lẻo mới có thể mở ra. Thời gian ôn dưỡng có thể từ vài ngày cho đến vài năm. Nguyện vọng hộp càng chân quý thì độ khó ôn dưỡng càng cao và cũng càng dễ thu hút các thế lực khắp nơi tranh đoạt. Đây là một trong những đạo cụ cơ duyên được săn đón gắt gao nhất trong thế giới quang âm chi ngoại. Quay trở lại với nội dung chính trong tập 26, sau khi ân oán với Ngô Kiếm Vu tạm thời lắng xuống, việc đầu tiên Hứa Thanh làm ngay khi trở về Thất Huyết Đồng là triệu hồi thuộc hạ Chu Lạc để nắm bắt động thái mới nhất của tông môn. Thông tin Chu Lạc mang về rất rõ ràng, tông môn sắp sửa giấy binh và mục tiêu chính là Hải Thi Tộc. Nghe vậy, Hứa Thanh lập tức nhẩm tính những thứ cần chuẩn bị nếu tham chiến, đặc biệt là loại kịch độc chuyên trị Hải Thi Tộc. Hắn cần phải cải tiến thêm, bởi trong trận đánh với Ngô Kiếm Vu trước đó, tuy độc dược đã phát huy tác dụng nhưng hiệu quả vẫn chưa đủ chí mạng. Nghĩ đến đây, hắn lập tức trao cho Chu Lạc nhiệm vụ đi khảo sát các thủ tục cũng như chi phí cần thiết để bắt tay vào nghiên cứu. Kết quả, những con số được báo lại khiến Hứa Thanh ngay lập tức lặng người. Trước hết, hắn cần đầu tư ngân sách 3 triệu linh thạch, các giai đoạn tiếp theo phải rót vốn liên tục, tổng chi phí lên tới khoảng 10 triệu linh thạch. Không chỉ vậy, hắn còn phải làm việc với một loạt bộ phận chức năng như ẩm thủy ti, điệu độ ti, vận thâu ti. Tổng cộng có đến 7-8 ban ngành mà nơi nào cũng có quy tắc và rào cản riêng. Có thể nói Hứa Thanh không sợ đánh nhau, không sợ liều mạng, cũng chẳng ngại độc dược phản phệ, nhưng việc bắt hắn đi xây dựng quan hệ với đám quan liêu, chạy vạy thủ tục và cầu cạnh người khác thì còn khó hơn lên trời. Vấn đề tài chính cũng là một trở ngại lớn, tích lũy của Hứa Thanh tuy không nhỏ, nhưng so với con số 10 triệu linh thạch thì vẫn còn kém xa. Quyền khai thác cảng khẩu này nằm trong tay hắn chẳng khác nào một củ khoai lang bỏng tay. Ngay khi Hứa Thanh đang tiến thoái lưỡng nan thì Ngọc Giản truyền đến tin nhắn của Trương Tam. Vừa mở lời, Trương Tam đã khiến Hứa Thanh kinh ngạc khi ngỏ ý muốn mua lại quyền khai thác cảng khẩu của hắn để kết hợp với cảng khẩu của mình và Nhị Ngưu, tích hợp thành một siêu cảng khẩu. Trong bối cảnh đại chiến với Hải Thi Tộc cận kề, nhu cầu vận tải vật tư tăng vọt, việc đầu tư làm cảng khẩu lúc này chắc chắn chỉ có lời chứ không có lỗ. Điều tuyệt vời nhất là Hứa Thanh không cần phải bỏ ra bất kỳ chi phí nào. Vì vậy, hắn không chút do dự nhượng lại quyền khai thác, dù sao tự mình ôm lấy cũng chỉ như một tờ giấy lộn, chi bằng giao cho người chuyên nghiệp làm việc chuyên nghiệp. Phải thừa nhận rằng, đầu óc kinh doanh của Trương Tam thực sự xuất chúng. Thanh niên này thuê hẳn vài nghìn đệ tử Lục Phong cùng hàng vạn nhân công, khiến diện mạo cảng khẩu thay đổi từng ngày. Các bộ phận chức năng chuyển vào đầu tiên cũng rất thú vị. Phận thô ti của Trương Tam, bộ khung ti của Nhị Ngưu và ẩm thủy ti của Hoàng Nham, toàn bộ đều là người nhà. Mọi thứ đều rất yomos cho đến khi Nhị Ngưu bảo rằng lợi thế ngoại hình của Hứa Thanh không thể lãng phí, phải biết cách tận dụng. Kết quả là Cố Mộc Thanh liền đi tiên phong, lập tức đến mua một cửa hàng để mở tiệm thuốc. Đinh Tuyết còn bạo hơn, một nơi mua liền 3 căn, trực tiếp bao vây tiệm thuốc của Cố Mộc Thanh lại. Tuy cô nàng vẫn chưa nghĩ ra mình sẽ kinh doanh gì, nhưng riêng về khí thế thì không thể thua được. Chưa dừng lại ở đó, Đinh Tuyết còn huy động cả hội chị em bạn gì, mỗi người mua thêm vài căn nữa. Hứa Thanh cũng chẳng hiểu nổi tại sao mình lại nghiễm nhiên trở thành đại sứ kêu gọi đầu tư cho khu phố thương mại này. Sau khi quan kết thị trường, Hứa Thanh mua thêm 3 đạo phòng ngự phù và 1 đạo tấn công phù, khiến túi tiền lại cạn đáy. Tiếp đó, hắn thu mua thêm một số thảo dược. Nửa tháng trôi qua trong chớp mắt, Hứa Thanh vừa luyện dược vừa tu hành, dốc toàn lực chuẩn bị cho trận đại chiến sắp tới. Ngay khi hắn đang cắm cúi tu luyện, Ngọc Giản bỗng truyền đến thông điệp từ Huyết Luyện Tử lão tổ. Nội dung tin nhắn lập tức chấn động toàn bộ Thất Huyết Đồng. Cuộc chiến với Hải Thi Tộc chính thức bùng nổ. Đáp án đã rõ ràng, Hứa Thanh chắc chắn sẽ tham chiến, bởi hắn hiểu rõ hơn ai hết, chiến tranh chính là cơ hội tốt nhất để nhanh chóng trở nên mạnh mẽ. Trên chiến trường Hải Thi Tộc có lượng hồn phách khổng lồ có thể hấp thu, có vô số kẻ địch để thử nghiệm độc thuật, có nguồn tài nguyên vô tận có thể bỏ túi. Đối với một người đang tu luyện sát hỏa thôn hồn kinh như Hứa Thanh, không có nơi nào là thánh địa tu luyện tuyệt vời hơn thế. Hơn nữa, Huyết Luyện Tử vừa lên tiếng đã đưa ra những chế độ phúc lợi vô cùng hậu hĩnh để khích lệ sĩ khí. Sau khi chiến thắng Hải Thi Tộc, tông môn sẽ thu về hàng trăm tỷ linh thạch, một nửa trong số đó sẽ được dùng làm phần thưởng ban cho đệ tử.
Bên cạnh đó, tông môn sẽ thưởng nóng đợt đầu được phát ngay lập tức cho các tu sĩ tham chiến. Đệ tử ngưng khí kỳ tầng 5 trở lên nhận từ 500 đến 3.000 linh thạch, tu sĩ trúc cơ kỳ nhận từ 100.000 đến 500.000 linh thạch mà không đi kèm bất kỳ điều kiện ràng buộc nào. Phúc lợi thứ ba, trong thời gian đại chiến, các trưởng lão sẽ ban bố đủ loại nhiệm vụ, đệ tử có thể dựa vào điều kiện và thực lực của bản thân để tự nguyện tiếp nhận. Phần thưởng từ những nhiệm vụ này còn phong phú hơn rất nhiều. Phúc lợi thứ tư, tất cả chiến lợi phẩm cá nhân thu hoạch được trong chiến tranh hoàn toàn thuộc về sở hữu tư nhân, tông môn không thu một cắc. Phúc lợi thứ năm, sau trận chiến, tông môn sẽ tổng kết huân công và ban thưởng dựa trên đóng góp thực tế của mỗi người. Và điều khoản cuối cùng mới thực sự là sự cám dỗ chí mạng. Đối với các đệ tử tu luyện sát hỏa thôn hồn kinh, hồn phách của hải thi tộc chính là nguồn đại bổ. Thôn vệ chúng giúp họ nhanh chóng khai mở pháp khiếu, bùng nổ chiến lực. Tốc độ thăng tiên này không còn là sự cám dỗ đơn thuần nữa, mà là một cơ duyên khiến người ta phải điên cuồng. Hứa Thanh lập tức quyết định tham chiến ngay tại chỗ, và đương nhiên, ngày hắn đột phá trạng thái huyền diệu cũng đã ở ngay trước mắt. Đến đây thì cũng hết tập 26 Quang Âm Chi Ngoại. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.